Xin chào mọi người, hôm nay em về một lô máy khoan dùng pin cho anh em thợ mình luôn nha. Đủ các loại máy luôn. Hôm nay là bên em còn gì bán nói cho anh em thợ mình. Đây hôm nay là dòng sản phẩm dùng pin, máy bu lông bấm dứt, máy khoan cho anh em thợ mình. Đây em sẽ giới thiệu. Đây là máy bu lông hiệu Hitachi. Máy bu lông Hitachi gồm cho mình 2 pin 1 sạc. Hiệu Hitachi này là công nghệ Nhật. Máy là pin 10 cell cho anh em thợ mình nha. Máy này dùng để bu lông nè, mở ốc. Bộ máy này nó kèm theo cho mình 2 pin 1 sạc. Sạc này là sạc nhanh cho mình nha. Tặng cho mình cái tàu mở ốc luôn. Máy bu lông này dùng pin thì anh em mình làm trên cao rất tiện lợi, không có kéo dây điện gần nhà ha. Thì con máy như thế này thì bên cửa hàng em sẽ để giá 1,2 triệu một bộ máy bu lông hiệu Hitachi công nghệ Nhật nha. Hôm nay về đủ loại cho anh em thợ mình, còn gì bán đó cho anh em mình nha. Tha hồ mà lựa chọn máy. Tiếp theo em sẽ giới thiệu cái máy đầu quýt hiệu Makita. Mở ốc vít này cũng máy thì nó cũng kèm cho mình 2 pin 1 sạc là đủ bộ đó. Sạc cắm đế sạc nhanh nha. Đây là máy đầu bấm vít để anh em mình bắn con bấm vít là rất là ok. Anh em nào mà quan tâm đến cái máy bắn vít mở ốc vít này thì em để giá là 1,450 triệu một con máy này. Makita công nghệ Nhật luôn. Một bộ nó kèm theo cho mình 2 pin 1 sạc là đủ bộ nha. Đây là máy fan có 3 chế độ pha sắt phân tường ha. Máy này là máy đầu sắt. Pin cũng 10 cell cho mình luôn. Máy khoan chạy từ. Một bộ như máy này của thương hiệu Makita, loại khoan 3 chức năng, để giá 1,2 triệu nha. Anh em nào muốn mua thì mình để một giá 1,2 triệu một bộ này. Máy khoan 3 chức năng cả tuần.
về dòng đờ vơ của đầu Bích. Đây máy đầu quách màu vàng, máy này đầu Bích công nghệ của Mỹ ha. Về dòng máy bộ máy này của Đờ Quơ thì để giá 1.450.000 bộ máy này, hai pin một sạc, sạc đế sạc nhanh nha. Hôm nay về là một lô máy dùng pin bu lông, có đầu Bích mở ốc vít cũng có, máy khoan từ 3 chức năng để anh em mình khoan sắt khoan tường về đầy đủ cho anh em mình ha. Mẫu mã thì anh em mình cũng dòm cũng đẹp mắt ha. Con này nó đầu Bích ở ốc Bích, nó vít màu rất là ok. Máy dùng các loại pin này anh em mình làm trên cao rất là tiện lợi ha, không có cái dây điện nằm nhà. Còn máy vàng này mình để là 1.450.000 một bộ máy này nha. Quá là anh em mình công nghệ Mỹ anh em. Hàng này là hàng công ty hết, anh em mình xài thoải mái nha. Công ty này bảo hành mình 6 tháng hết những cái dòng loại pin này luôn cho mình nha. Về máy khoan pin 3 chức năng của hiệu Hitachi nữa, máy chạy từ một bộ máy này kèm theo cho mình 2 pin một sạc luôn. Bộ máy như vậy em để giá là 1.200.000 một bộ máy khoan 3 chức năng chạy từ hiệu Hitachi công nghệ Nhật. Hôm nay là bên cửa hàng em giới thiệu dòng máy của khoan pin dùng pin cho anh em thợ mình ha. Anh em mình có vào xem clip em quay thì anh em mình có mua máy thì anh em mình cứ để lại số điện thoại, hoặc là bên em có liên số điện thoại anh em mình cứ liên hệ đặt hàng, mình cứ giao hàng tận nơi cho anh em mình luôn nha. Giá cả hợp lý cho anh em mình sử dụng nha. Máy móc thì anh em mình yên tâm, hàng công ty bảo hành 6 tháng. Máy dùng pin rất là tiện lợi, anh em mình làm trên cao khỏi kéo dây điện đầu gà, xài rất là ok. Máy bu lông có, máy khoan 3 chức năng có, máy mở bắn ốc vít có, đầy đủ cho anh em mình luôn nha sử dụng. Bộ máy thì kèm cho mình 2 pin một sạc là một bộ. Mình có quan tâm tới mặt hàng máy dùng pin này anh em mình cứ liên hệ, mình có liên số điện thoại và địa chỉ anh em mình cứ đặt hàng, mình có giao hàng tận nơi nha. Giá cả hợp lý cho anh em mình thợ mình nha. Hôm nay là về dòng sản phẩm máy dùng pin, máy phát tay chức năng, máy bu lông, máy mở ốc vít, đủ các loại cho anh em thợ mình. Thì hôm nay cửa hàng em giới thiệu máy dùng pin cho anh em thợ mình, anh em mình cứ vào xem, quan tâm tới máy thì anh em mình cứ liên hệ đặt hàng nha. Bên em có giao hàng tận nơi cho mình luôn. Đến đây em xin chào mọi người nha.